Tôi choàng tỉnh sau một giấc phát hiện mình có thể đọc được suy nghĩ người khác. Chưa kịp kể tin này cho bố mẹ thì nghe họ nghĩ, ăn nó đi. Mùng 3 tháng sau, ăn nó. Tôi giữ người, tim đập loạn. Họ định ăn ai cơ? Rồi tiếng gõ cửa vang lên. Hạ Nguyệt à, mau ra ăn cơm đi con. Bố mẹ nấu món con thích nhất, thịt kho tàu. Tôi giả vờ không nghe thấy, không dám mở cửa. Hay là tôi nghe nhầm rồi? Chắc họ chỉ nói đến món gì đó thôi. Nghĩ thế, tôi vẫn bước ra phòng khách. Bố thấy tôi, cười hiền. Con dạo này lười quá rồi đó, không gọi là chẳng ra. Mau ăn đi con, hôm nay ăn nhiều thịt nhé. Lời họ nghe thật ấm áp, nhưng tôi toát mồ hôi lạnh, bởi lại nghe tiếng trong đầu bố. Ăn nhiều đi, một chút mới ngon, giờ mà ăn luôn thì tốt biết mấy. Đành đợi tới mùng 3, tôi lạnh cả sống lưng. Bố nhìn tôi, khẽ nhíu mày. Sao thế con, mặt tái thế kia? Lại tụt đường huyết à? Ngồi xuống ăn chút cơm đi. Tôi lắp bắp, con thấy hơi mệt, con về phòng nghỉ. Bố giữ tay tôi lại. Không ăn sao được, con gái. Ăn chút rồi hẵng nghỉ. Tôi chưa kịp từ chối thì nghe thêm một luồng ý nghĩ. Sao hôm nay khác lạ thế? Nó phát hiện ra gì rồi sao? Cả người tôi run lên, vội vàng cười gượng. Ngoan quá, con thích thịt kho tàu nhất. Bố mỉm cười, yên tâm trở lại. Tôi cố nuốt từng miếng, mùi thịt thơm mà nghẹn trong cổ. Ăn xong, tôi chạy thẳng vào phòng, tim đập thình thịch, tay run bần bật. Tôi nắm chặt điện thoại, chuẩn bị gọi cảnh sát. Nhưng đúng lúc đó, có người tên Tiểu đạo sĩ Khai Phong kết bạn với tôi. Cậu là Hạ Vân đúng không? Cẩn thận đấy. Ba mẹ cậu không còn là người nữa, họ muốn ăn thịt cậu. Anh là ai? Sao lại biết chuyện này? Ta là người ẩn tu trong giới huyền học. Tính ra cậu đang gặp kiếp sinh tử. Ta đến để cứu cậu. Hôm nay cậu phải chăng đã tỉnh thức? Nghe được tiếng lòng của ba mẹ mình. Trời ơi, ông tính ra được cả chuyện này sao? Giỏi thật đấy. Đúng vậy, năng lực đọc tâm ấy chính là khởi đầu kiếp nạn. Mùng 3 tháng sau là ngày thay gia của ba mẹ cậu. Hôm đó họ sẽ ăn cậu. Không thể nào, ba mẹ tôi nuôi tôi khôn lớn mà. Sao có thể làm vậy chứ? Nếu không tin, giờ thử mở cửa ra xem đi. Họ đã dựng kết giới rồi, người ngoài có thể vào, nhưng trong này không ai ra. Cậu đã bị giam trong nhà rồi. Nghe xong, tôi lao ngay ra phòng khách thử mở cửa chính, nhưng tay nắm cửa chẳng nhúc nhích. Khóa cửa nhà Hạ Vân hỏng rồi. Con muốn ra ngoài à? Bạn con rủ đi chơi mà sao cửa không mở được vậy? Ba cũng chẳng rõ nữa, tự nhiên cửa hư mất rồi. Ba đã gọi bên sửa khóa, họ bảo mùng 3 tháng sau mới tới được. Nghe xong, tim tôi như ngừng đập. Lại là mùng 3 tháng sau. Toàn bộ những gì Tiểu đạo sĩ nói đều đúng. Chẳng lẽ đây thật sự là kết giới ư? Nhưng còn tận 5 ngày nữa mà. Vậy mấy hôm nay nhà mình ăn gì? Yên tâm, ba mua sẵn nhiều đồ ăn rồi, không để con đói đâu. Lúc đó, tôi chợt để ý vết thương trên tay ba. Trong bữa ăn lúc nãy, tay ông ấy vẫn lành lặn. Ba, tay ba bị sao thế kia? Không sao, ba gọt táo lỡ trượt tay thôi. Lớp da này sắp không chịu nổi nữa rồi, phải ăn thịt gấp thôi, kẻo nó thối rữa mất, phải thay da thôi. Dù thế nào đi nữa, con không thoát được căn nhà này đâu. Nghe vậy, tôi lạnh cả sống lưng, hoảng loạn chạy thẳng về phòng. Lúc đó, Tiểu đạo sĩ Khai Phong lại nhắn đến. Cậu kiểm chứng rồi chứ? Đúng y như ta nói phải không? Đúng, anh nói không sai. Tôi thật sự không mở nổi cửa. Nhưng sao ba mẹ tôi lại thành ra thế này? Hai con quái vật đó chẳng phải ba mẹ cậu nữa. Ta đoán ba mẹ cậu sớm đã bị hại chết. Bọn chúng đang mặc lớp da của họ, nhưng da người không giữ được lâu. Muốn kéo dài thời gian, chúng phải ăn thịt người ruột thịt, cũng chính là cậu. Đại sư, xin hãy cứu tôi. Tôi không muốn chết đâu. Tin vừa gửi đi thì bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Tôi run rẩy, chẳng biết làm chỉ đành mở cửa ra. Ba bưng đĩa trái cây, bước vào phòng. Hạ Vân, ba gõ mãi sao con mới mở cửa? Con ngủ quên mất rồi. À đúng rồi, con không kể với ai chuyện cửa nhà mình hỏng chứ? Ý ba là sao? Nói thì có sao đâu ạ. Ba sợ con nói với ông bà nội, kẻo họ lo lắng linh tinh. Nghe vậy, tim tôi như ngừng đập, bởi ông bà đã mất từ lâu rồi. Sao ba lại không biết điều đó chứ? Con sao thế? Sắc mặt đột nhiên tái nhợt vậy. Không sao, con hơi mệt, nghỉ chút sẽ ổn. Ngủ một giấc là được. Ba gật đầu, nhưng trong đầu lại lẩm bẩm, mong đừng ốm nhé. Thịt người bệnh khó ăn lắm, vừa đắng vừa tanh. Ba, còn chuyện gì nữa không? Không thì con nghỉ đây. Khoan, cho ba mượn điện thoại chút. Nghe vậy, tôi sững người. Ba mượn điện thoại con làm gì? Có việc gì à? À là thế này, điện thoại ba hết tiền rồi, cho ba mượn máy con nạp chút phí nhé. Hay là con không muốn cho? Con đang giấu ba chuyện gì phải không? Tin tôi như nghẹn lại nơi cổ họng, bản năng khiến tôi lùi một bước. Ba thấy thế, liền nhào tới giật phắt lấy máy, để xem mày giấu cái gì không dám cho tao coi. Rồi ông mở điện thoại, lướt qua từng dòng chẳng có gì đâu mà, toàn mấy cuộc nói chuyện bình thường. Sao lại không cho ba xem hả? Tôi cố tỏ ra giận dữ, giọng run run. Vì đó là quyền riêng tư của con, ba không tôn trọng con chút nào. Xin lỗi con gái, ba chỉ lo cho con thôi mà. Nếu không có gì, ba ra ngoài trước nhé, con nghỉ sớm đi. Khi ông vừa rời khỏi, tôi mới dám thở phào. May mà tôi đã chặn Khai Phong Tiểu đạo sĩ kịp lúc, không thì chắc đã chết toi rồi. Ngay sau đó, tôi lại mở khung chat với ông ta. Đại sư, xin nói cho tôi biết giờ tôi phải làm gì? Ba mẹ cậu bắt đầu lạ từ khi nào? Hình như 3 tháng trước. Tối đó, ba tôi đột nhiên nhắn tin, nói tôi đừng tin ai cả, kể cả chính ông ấy. Tôi tưởng ông say nên bỏ qua, không ngờ lại là lời cảnh báo. Vậy thì còn may, 3 tháng thôi, quái vật nuốt thân vẫn yếu. Chuẩn bị ít muối hột đi. 3 giờ sáng rắc quanh cửa phòng ba mẹ. 5 giờ nhớ quét sạch sẽ, tuyệt đối đừng để họ phát hiện. Làm liên tục 3 đêm,
sức nuốt của chúng sẽ yếu dần. Không giết được, nhưng cậu có thể thoát khỏi kết giới. Đa tạ đại sư, nhưng tôi muốn giết chúng báo thù cho ba mẹ. Ngài có thể giúp tôi không? Ta có thể giúp con. 3 ngày nữa, ta sẽ nói cách. Tôi thở phào, tim đập loạn. Chẳng mấy chốc đã 3 giờ sáng. Tôi bước đến cửa phòng bố mẹ, tay run rẩy rải muối xuống đất. 5 giờ sáng, tôi nhanh tay quét sạch từng hạt muối. May thật, bố mẹ vẫn ngủ say, không hề phát hiện gì cả. Sáng hôm sau, tôi bước ra phòng khách, một mùi nước hoa nồng nặc xộc tới. Chắc họ đang che mùi xác thối bằng nước hoa. Bố lảo đảo đi về phía tôi, bước chân chậm chạp, như sắp gục xuống. Sớm thế con gái, rửa mặt rồi ăn sáng đi. Bố sao trông mệt thế ạ? Không ngủ được sao? Ừ, đúng vậy, muỗi cắn suốt đêm. Phải chợp mắt thêm chút. Tôi lại nghe thấy giọng trong đầu ông lạ thật. Tỉnh dậy mà người rã rời. Chẳng lẽ da thịt này sắp hỏng rồi sao? Không thể nào. Tôi khẽ cười trong lòng, lời thầy nói quả đúng. Muối thật sự khiến thứ đó yếu đi. Ăn sáng xong, tôi về phòng cầm điện thoại. Cảm ơn thầy, cách đó hiệu nghiệm thật. Tốt rồi, đêm nay giải muối. Nhớ cẩn thận, đừng để bị phát hiện. Yên tâm, tôi sẽ không để lộ đâu. Nói xong, tôi định gọi cho người thân, phải cảnh báo họ đừng đến nhà. Nhưng đúng lúc ấy, chuông cửa vang lên. Tiểu Vân, cháu ở nhà chứ? Là gì Như Yên của cháu đây? Tôi sững người, vội ghé mắt nhìn qua khe cửa. Thấy bố mẹ nhìn nhau một cái. Tiểu Vân phải đến mùng 3 mới được ăn, hay là lấy Như Yên ăn tạm trước đi? Ơ Như Yên, sao con lại đến? Cháu tiện đường ngang qua thôi ạ. Nghĩ chắc Tiểu Vân đang nghỉ ở nhà nên ghé chơi chút. Lời vừa dứt, bố tôi giơ tay định lao đến tấn công. Tôi hoảng hốt lao ra ngăn lại. Ông sợ bại lộ, vội rụt tay. Chị họ đến rồi à? Vào phòng em đi. Tôi kéo chị vào, đóng sập cửa. Vừa vào phòng, tôi khóa trái ngay lập tức. Tiểu Vân, em sao thế? Sao thần kinh vậy hả? Chị, em phải nói với chị chuyện này. Nghe rất khó tin, nhưng chị phải tin em. Chuyện gì thế? Nghe em nói xem nào. Tôi vừa định kể hết mọi thứ thì thầy đạo ở Khai Phong nhắn tới. Cẩn thận với chị họ mày, cô ta cũng là thứ đó. Tôi chết lặng, tay run bần bật. Chị họ ghé đầu nhìn màn hình. Ai nhắn mà em tái mặt thế? Không, không có gì. Là điểm thi cuối kỳ vừa có rồi, môn nào cũng trượt hết. Sợ bố mẹ mắng thôi. Trời đất, tưởng chuyện gì? Cái đó nhỏ ấy mà, ai chẳng biết em học tệ. Tôi căng tai lắng nghe, nhưng không nghe thấy tiếng lòng chị. À mà chị này, nhà chị ngược hướng nhà em mà, sao lại tiện đường ghé qua được? Đừng nhắc nữa, cãi nhau với bố thôi. Muốn qua đây ở tạm vài hôm. Tôi khẽ gật, giả vờ tin. Tin nhắn mới bật sáng thầy lại gửi đến. Mày không nghe được tâm giọng nó đúng không? Vì đó là loài cao cấp hơn, không bị ràng buộc bởi ngày mùng 3. Mày phải giết nó ngay bây giờ, nếu không mày chết chắc. Nhưng em chỉ là người thường, giết thứ quái này kiểu gì đây? Loại cao cấp có một điểm yếu, chúng hòa làm một với da thịt con người, nên yếu ớt chẳng khác người thật. Cứ coi nó là người mà xử lý. Tôi hiểu rồi, trong đầu lóe lên kế hoạch. À, chị ơi, đối diện nhà em có anh chàng đẹp trai lắm, từ cửa sổ này nhìn thấy luôn. Không tin chị ra mà xem. Chị nghe xong gật đầu, rồi bước tới bên cửa sổ. Vừa cúi đầu nhìn xuống, tôi bất ngờ dồn hết sức đẩy chị ta rơi thẳng từ tầng 20. Tôi lao ra nhìn xuống dưới, nhưng chỉ thấy khoảng sân trống trơn. Chị ta biến mất. Không thể nào, chẳng lẽ chưa chết sao? Tầng 20 đấy. Tôi vội kể lại mọi chuyện cho tiểu đạo sĩ. Cái gì cơ? Nó biến mất à? Chẳng lẽ ta đoán sai? Giờ tôi phải làm sao? Không lẽ nó quay lại trả thù tôi? Đừng sợ, tuy chưa chết, nhưng chắc chắn bị thương rồi. Vài hôm nữa nó sẽ không mò đến. Giờ lo đối phó cha mẹ ngươi đi. Đêm nay nhớ giải muối thô. Rõ rồi. Rồi lại tới 3 giờ sáng. Tôi lặp lại mọi thứ như đêm trước. Sáng hôm sau, rõ ràng tôi thấy họ nóng nảy khác thường, không được manh động. 3 ngày nữa là 15 rồi. Tới lúc đó ta sẽ ăn sống nó. Cơ thể cha đang mục giữa, thối hoại dần. Sức lực ông ta yếu hẳn đi. Tiểu Vân, nay là đêm cuối cùng giải muối. Cẩn thận đấy. Vâng, đạo trưởng. Nhưng ngày mai thì sao? Nhờ muối, họ sẽ mê ngủ, lời nguyền cũng bị phá. Lúc đó, chạy ngay đi. Tôi gật đầu, tim đập loạn. Ta sẽ lái xe đợi ở cổng khu, đón ngươi. Vâng, đạo trưởng, mai gặp lại. Nhanh chóng lại đến 3 giờ sáng. Tôi chuẩn bị giải muối xuống, nhưng cha đột ngột lao ra. Thì ra mày phát hiện bọn tao từ lâu rồi à? Ai dạy mày cách này? Tôi vội ném muối thẳng vào mặt ông ta, rồi chạy trốn vào phòng ngủ. Mở cửa ra, mày tưởng thoát nổi sao? Bọn tao sẽ trói mày lại đến 15 ăn sống mày luôn. Tiếng đập cửa vang rền. Tôi tuyệt vọng. Rồi ngoài kia bỗng im bặt. Điện thoại reo là tiểu đạo sĩ. Tiểu Vân, mau ra đi, ta tính được đêm nay ngươi gặp nạn. Ta đã đến dưới nhà rồi. Muối chưa đủ 3 đêm, ta không thể diệt chúng, chỉ khiến chúng ngủ tạm thôi. Tranh thủ chạy ngay. Vâng, em xuống liền. Cúp máy, tôi lao ra cổng khu trọ. Một chiếc xe đỗ ngay đó. Tiểu đạo sĩ quay lưng lại phía tôi. Tôi tiến lại gần. Một mùi tanh hôi xộc thẳng vào mũi, giống hệt mùi trên người cha tôi. Tiểu đạo sĩ từ từ quay mặt lại. Tôi chết sững.
Là chị họ. Sao lại là chị? Chuyện quái gì đang xảy ra? Cảm ơn em, Tiểu Vân. Nhờ em giết chị họ, ta mới có thân xác mới. Tôi bàng hoàng hiểu ra, chị họ không phải quái vật, là ngươi. Sau khi tôi đẩy chị ta, ngươi chiếm xác đúng không? Đúng vậy, nhưng muộn rồi, ta là loài cao cấp, không cần đợi đến 15. Hôm nay chính là ngày chết. Nói xong, nó vung tay một chưởng, tim tôi ngừng đập. Bro, đây là cái kết của tác giả đó mấy bà. Tôi cũng không hiểu nổi, hích hích. Mí bà xem vui vẻ không cọc nhá. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.